Chuyện tâm sự. Mẹ vợ đến nhà chơi. Chồng tôi cầm túi của bà vứt thẳng xuống đất trước sự kinh ngạc của mọi người. Hành động của chồng khiến tôi đứng hình, và ngay sau đó tôi đưa ra một quyết định khiến anh kinh ngạc. Khi lấy chồng giàu, tôi cứ tưởng bố mẹ tôi sẽ được nhờ. Bố mẹ tôi chỉ có 2 đứa con gái, chị tôi lại ốm yếu, đau bệnh, lấy chồng rồi cũng khổ sở. Tôi được học hành tốt hơn, hiện đang làm nhân viên ngân hàng. Chồng tôi là khách hàng, thường xuyên đến giao dịch và chúng tôi quen nhau. Hồi cưới, đồng nghiệp cũng mừng cho tôi, cho rằng tôi đã tìm được bến đỗ an toàn của cuộc đời. Tôi không ngờ, bi kịch lại bắt đầu từ ngày tôi đặt chân vào nhà chồng. Bố mẹ chồng tôi giàu có nhưng không hạnh phúc. Họ cãi nhau thường xuyên, mỗi lần cãi là tanh bành đồ đạc. Bố chồng nóng tính, cứ cầm được cái gì trong tầm tay là đập nát. Mẹ chồng cũng chẳng vừa khi trút giận vào chén bát. Cãi nhau xong, 2 người bỏ vào phòng. Còn bãi chiến trường tung tóe, tôi và chị giúp việc phải nai lưng ra dọn dẹp. Về phía chồng tôi, anh không hề biết tôn trọng vợ. Anh luôn nói tôi là chuột sa chĩnh gạo một bước lên mây. Mặc dù tôi khẳng định tôi có việc làm ổn định, tự chủ kinh tế, anh vẫn cười khẩy khi cho rằng 1 tháng lương của tôi còn không bằng 1 ngày lương của anh. Sống trong cảnh bị chồng coi thường, xúc phạm, tôi uất ức, chán nản và không còn tình cảm nữa. Tuần trước tôi phát hiện mình có bầu. Bố mẹ biết tin, mừng lắm. Mẹ tôi lặn lội đi xe ôm lên nhà thông gia thăm con gái. Từ lúc lấy chồng, tôi chỉ về thăm bố mẹ duy nhất 1 lần. Cũng đã 4 tháng rồi, giờ thấy mẹ lên thăm mình, tôi mừng đến rơi nước mắt. Chồng tôi ra gật đầu chào mẹ vợ một cái rồi bỏ đi vào. Lát sau anh xuống, thấy túi mẹ tôi đặt trên bàn ở phòng khách thì không vui ra mặt. Chẳng nói chẳng rằng, cầm cái túi vứt thẳng xuống đất. Tôi trông thấy chết sững. Xót mẹ. Tôi to tiếng hỏi tại sao anh ấy lại vứt túi của mẹ như thế. Chồng tôi đáp gọn, bẩn. Câu nói của chồng khiến tôi sững người. Mẹ tôi dù buồn nhưng cũng xởi lợi bảo túi của bà bẩn thật. Để trên bàn là không đúng. Túi đó mẹ tôi đựng rau củ trái cây lên cho tôi. Sau khi đưa đồ cho chị giúp việc thì chỉ còn lại cái túi trống nên mẹ tôi mới đặt lên bàn. Thế mà chồng tôi bình thản bảo người giúp việc đem cái túi ra ngoài hiên nhà để. Tôi cười cầm lấy túi, nắm tay mẹ đi ra cổng. Gọi taxi rồi bỏ về thẳng nhà mình. Hành động dứt khoát của tôi khiến chồng kinh ngạc, bởi anh không nghĩ rằng tôi đủ can đảm bỏ anh, một người chồng giàu có. Chiều đó bố mẹ chồng tôi về, biết mọi chuyện thì gọi điện cho bố mẹ tôi xin lỗi và mong tôi về nhà lại. Ông bà không muốn con trai ly hôn. Cháu nội sống lưu lạc bên ngoài, nhưng ý tôi đã quyết. Tôi không thể chấp nhận nổi một người chồng khinh thường cả bố mẹ vợ. Tôi chỉ thương đứa nhỏ trong bụng, chưa ra đời mà không có cha. Giờ tôi nên ly thân hay nộp đơn ly hôn cho dứt khoát rõ ràng luôn đây. Chuyện tâm sự. Chị dâu cũ đến thăm mẹ con tôi còn đem theo mấy bộ đồ mới, nhưng vừa mở ra tôi đã sốc đến ngẩn người. Thấy mấy bộ đồ mới tôi hào hứng lấy ra cho con mặc, nhưng nào ngờ thứ bên trong khiến tôi sốc nặng. Sau khi ly hôn, chồng cũ gần như không quan tâm gì đến mẹ con tôi nữa. Thời gian trước tôi còn đi làm nên có tiền để lo cho con. Mấy tháng nay công ty tôi đóng cửa, tôi thất nghiệp, cuộc sống rất khó khăn. Thậm chí có hôm tôi chỉ ăn 1 bữa cơm 1 ngày. Để dành tiền mua sữa, mua thức ăn cho con gái 4 tuổi. Tôi cũng từng tìm cách liên lạc với chồng cũ nhưng không được. Hôm qua chị dâu cũ đến nhà trọ thăm mẹ con tôi. Trước đây chúng tôi có tình cảm rất tốt. Chị ấy cũng thường hỏi thăm, giúp đỡ tôi. Chị ấy đến đem theo rất nhiều đồ, nào sữa, thức ăn, quần áo mới cho con tôi. Qua hỏi han tôi mới hay chồng cũ tôi đã lấy vợ mới rồi.
cuộc sống rất sung túc, giàu có. Chị ấy cầm tay tôi, cảm thán số tôi khổ. Khi chị dâu về rồi, tôi mở mấy bộ đồ ra, định lấy mặc cho con thì chết lặng khi thấy thứ bên trong. Đó là một bọc tiền, được gói rất cẩn thận, bên ngoài phong bì có ghi dòng chữ: thương mẹ con em nhiều. Cầm bọc tiền, nước mắt tôi rơi lã chã. Tôi biết ơn chị dâu bao nhiêu, thì càng căm hận chồng cũ bấy nhiêu. Tôi có nên dẫn con gái tìm đến nhà chồng cũ quậy một trận cho anh ta nhớ rằng mình vẫn còn một đứa con gái nhỏ sống nghèo khổ bên ngoài không? Chuyện tâm sự. Chị dâu đòi ly hôn đúng lễ mừng thọ. Ông nội hỏi ra thì ai cũng chết lặng nhìn anh chồng. Chồng đứng tên nhà, vợ đứng tên xe, gia đình lúc nào cũng vui vẻ. Ấy thế mà lại rạn nứt chỉ sau một buổi tiệc. Tôi vốn dĩ là một đứa sợ lấy chồng, bởi bạn bè và những người thân xung quanh tôi đều có vấn đề trong cuộc sống hôn nhân. 10 đứa bạn cũ thì đến 7 đứa đã ly hôn. Bố mẹ tôi cũng chia tay lúc tôi học cấp 2, nên tôi chẳng muốn yêu đương với ai dù bây giờ đã 27 tuổi. Thế nhưng tôi vẫn cảm thấy ngưỡng mộ và có chút hy vọng vào hạnh phúc kể từ khi anh trai ruột kết hôn. Chị dâu hơn tôi 1 tuổi, vừa trẻ đẹp lại vừa hiền lành. Anh chị yêu nhau từ hồi sinh viên. Chị dâu hết lòng chăm sóc anh tôi đến khi anh ta có sự nghiệp vững chắc, thăng chức ổn định rồi mới cưới nhau khi anh vừa tròn 30. Sau 4 năm chung sống, anh chị có 2 đứa con gái rất xinh và ngoan ngoãn. Nhà tôi không phải đại gia nhưng cũng có của ăn của để. Mẹ tôi mở tiệm vàng nên cho chị dâu hẳn một chiếc xe ô tô làm của hồi môn. Hàng xóm xung quanh ghen tị với vợ chồng anh chị. Cưới nhau 1 năm đã xây được một cái nhà to như biệt thự. Anh tôi đi đâu cũng nở mày nở mặt vì được khen vợ đẹp con xinh. 1 năm nay chị dâu ở nhà nghỉ làm nội trợ. Anh trai tôi vừa kiếm vừa giữ tiền, nhưng hàng tuần đều đưa chị vài triệu làm sinh hoạt phí. Vừa nuôi con đi học vừa trợ búa cơm nước. Chị dâu rất thân thiết với tôi nên hay tâm sự chuyện riêng. Tôi hỏi chị bí quyết để yêu chồng mãi không chán. Chị cười bảo vì anh trai tôi tốt bụng, là một người đàn ông đáng để mẹ con chị dựa vào. Công nhận anh tôi có chí tiến thủ, chăm chỉ từ hồi đi học đến lúc đi làm. Không có tật xấu gì, không cờ bạc rượu chè hay chơi bời nhậu nhẹt. Cứ đúng 6 giờ tối là anh có mặt ở nhà. Cuối tuần đều đưa vợ con đi chơi hoặc sang thăm tôi với mẹ. Lễ Tết anh đều chuẩn bị quà cáp tiền biếu nội ngoại hai bên, chu toàn không ai chê được gì. Hôm qua là lễ mừng thượng thọ ông nội tôi. Từ sáng sớm tôi và chị dâu đã có mặt để phụ giúp nấu nướng. Các cô các bác lại tiếp tục bài ca bao giờ lấy chồng. Rồi bảo nhìn chị dâu mà làm gương. Chị em tôi chỉ cười, nhưng sao trông chị dâu không vui lắm. 2 tuần nay không thấy anh chị đưa cháu sang chơi. Tôi gọi điện nhắn tin hỏi thăm nhưng chị đều bảo bận hoặc mệt. Mẹ tôi sợ con dâu ốm nên đòi sang thăm nhưng chị từ chối. Gần đến giờ khai tiệc thì anh trai tôi đến, mang theo 2 đứa cháu. Lũ trẻ cũng ít nói hơn thường lệ. 2 đứa kéo nhau vào vườn nhà ông bà chơi chứ không hoạt bát như mọi khi. Tôi khẽ hỏi chị dâu rằng có chuyện gì. Chị chỉ im lặng không đáp. Mãi đến lúc cả họ bắt đầu lên chúc mừng tặng quà ông nội, tôi mới sốc nặng vì thông báo bất ngờ của chị dâu. Kính thưa ông bà, thưa các cô các bác, anh chị họ nhà mình, cháu kính chúc ông nội thượng thọ 80 tuổi luôn mạnh khỏe, vui vẻ, sống lâu trăm tuổi. Hôm nay nhân có mặt cả họ đông đủ, cháu cũng muốn báo một tin mong mọi người đồng ý và hiểu cho cháu. Cháu quyết định sẽ ly hôn với anh N. Đơn cháu đã nộp ra tòa. Sau này dù không còn là vợ anh ấy thì cháu vẫn mong mọi người coi như dâu trong nhà. Cháu biết ơn mọi người đã yêu quý và luôn giúp đỡ.
Mẹ tôi loạng choạng đánh rơi cả chồng bát. Anh trai tôi mặt tím ngắt, lao lên sân khấu kéo vợ ra ngoài. Chị dâu tôi giật mạnh tay, nhất quyết không đi theo chồng mà quay vào lấy xe phóng về. Tôi vội đuổi theo chị, bỏ lại sau lưng cả họ xôn xao và mẹ tôi khóc lóc vật vã. Chị dâu bắt đầu dọn dẹp quần áo. Tôi lao vào hỏi chị rõ ngọn ngành. Chị ôm mặt òa khóc. Tôi thương quá nên ôm chị thật chặt. Một lúc sau chị mới bình tĩnh kể cho tôi nghe. Hóa ra chị ngột ngạt khi chung sống với anh tôi. Nhìn bề ngoài ai cũng nghĩ nhà chị hạnh phúc giàu có, nhưng sự thật thì chị lại khổ tâm vô cùng. Từ lúc nghỉ làm, mọi việc trong nhà chị không có tiếng nói nữa, không có quyền quyết định. Nhà đứng tên anh, xe đứng tên chị, nhưng anh được tự do, còn chị ra ngoài dù là đi chợ cũng phải nhắn tin xin phép. Nhỡ anh kiểm tra đột xuất không thấy chị ở nhà là cãi nhau. Lâu lắm chị chẳng mua quần áo son phấn mới, tủ túng hơn cả ô xin. Nhiều lần đi theo anh cà phê, chị để ý thấy anh cho bạn bè khác giới mượn điện thoại dùng thoải mái, nhưng chị cứ đụng vào đồ của chồng là anh lại gào lên khiến chị tủi thân. Dù biết anh không gái gú ngoại tình, nhưng chị cảm thấy không được tôn trọng. Rồi từ hồi lên chức giám đốc, anh hay đi tiếp khách, đỡ đối tác nhiều hơn, rượu chè nhiều hơn. Chị kể với tôi cứ về nhà là anh say bí tỉ, nói năng với vợ rất khiếm nhã và làm chuyện ấy khá bạo lực. Lúc đó tôi mới để ý thấy tay chân chị và sau gáy, vai có cả chục vết bầm tím, nhìn rõ cả vết răng cắn ở sau tai. Tự dưng tôi cảm thấy rùng mình, không dám tin anh trai mình lại thay đổi đáng sợ như thế. Bảo sao chị dâu lại sợ hãi, tổn thương và lầm lì như vậy, không còn rạng rỡ vui vẻ như ngày xưa. Chị biết hôm nay tuyên bố ly hôn ở lễ mừng ông nội là sai, nhưng vì anh tôi không muốn buông tha cho chị và cũng không thay đổi, nên chị mới chọn cách đó để cả họ cùng chứng kiến, giúp chị có lối thoát cho riêng mình. Thật tội nghiệp.